Kiếp nạn mang tên Bạn cùng phòng. Kiếp nạn thứ nhất. Chắc các cậu đã từng nghe qua mấy câu chuyện như nữ sinh sống ở trọ, bề ngoài thì trông thơm tho, quần áo chỉnh chu các kiểu. Nhưng mà khi mở cửa phòng ra là một người rất là bừa bộn và lôi thôi, đúng không? Bạn cùng phòng của tớ đích thị là cô gái đó. Một tuần hay thậm chí là một tháng không tắm đối với cô bạn đó là chuyện rất chi là bình thường. Quần áo thì mặc đi mặc lại nhiều lần mà không thấy giặt, và trong phòng tắm thì luôn có một thau đồ bốc mùi kinh khủng. Có lần những chiếc áo cô ta mặc vẫn còn nguyên mát. Tôi thấy khó hiểu về điều đó, và có lẽ các cậu cũng vậy. Sau đó thì tớ thấy cô ta livestream và bán nó, và trước khi đó thì cô ta đã có xịt nước hoa lên những chiếc áo. Các cậu có tin nổi không? Chứ tớ thì không thể tin nổi. Và rồi tớ luôn có một thắc mắc rằng liệu cái áo tớ đang mặc có phải của một người bán hàng nào đó đã mặc rồi bán lại cho tớ hay không? Và không thể sống chung với một người như vậy, tớ quyết định dọn ra khỏi ký túc xá đó và thuê phòng trọ. Tưởng rằng kiếp nạn sẽ kết thúc ở đó, nhưng không. Kiếp nạn thứ hai của tớ bắt đầu. Kiếp nạn thứ hai của tớ bắt đầu khi bạn cùng phòng là một người rất thích sử dụng đồ đạc chung. Từ quần áo, giày dép, đồ dùng cá nhân hay thậm chí là những đồ để skincare, cậu ấy đều mượn và sử dụng của tớ. Thời gian đầu tớ cảm thấy điều đó là bình thường và có thể chia sẻ được. Nhưng mà tần suất sử dụng ngày càng nhiều và tớ nhận ra đó là vấn đề lớn. Tớ đã góp ý và nói với cậu ấy nên mua đồ để sử dụng riêng. Cậu ấy hứa sẽ mua khi có lương. Nhưng rồi đâu lại vào đấy. Sự việc ngày càng quá đáng hơn khi cậu ta mỗi lúc càng tự nhiên sử dụng đồ của tớ mà không hề xin phép. Tớ không nói điêu đâu, bởi vì có những lần đi học về vừa mở cửa ra, tớ đã thấy cô bạn đó sử dụng đồ của mình. Thậm chí là có những lần có mặt tớ ở nhà, cậu ta cũng chẳng buồn nói với tớ một tiếng. Sau đó tớ với cậu ta đã xảy ra cãi nhau. Tớ quyết định dọn ra khỏi nơi đó. Mặc dù đã trải qua 2 kiếp nạn rất kinh khủng, nhưng mà ở kiếp nạn thứ 3 là một câu chuyện mà tớ không thể nào quên được. May mắn thay tớ không phải là người trong cuộc, nhưng mà là người đã chứng kiến hết tất cả mọi chuyện. Câu chuyện bắt nguồn từ một người bạn cùng khu trọ, tạm thời sẽ gọi hai cô bé này là A và B. Thì A và B là bạn của nhau và sống cùng phòng với nhau. Cả hai đều đã có người yêu rồi. Một hôm tình cờ tớ được nghỉ, tớ thấy cô bé A dắt một bạn nam về phòng. Tớ thắc mắc là tại sao đang sống cùng bạn của mình mà lại đem người khác giới về như vậy. Nhưng mà cũng chẳng muốn nhiều chuyện, nên tớ nghĩ chắc B đi chơi rồi A mang bạn về phòng ngồi nói chuyện vậy thôi. Bẵng đi một vài hôm thì tớ nghe thấy tiếng cãi nhau rất to từ phòng của hai cô bé. Mở cửa ra để xem có giúp đỡ được gì hay không thì tớ thấy cô bé B òa khóc và chạy ra ngoài. Tôi đến hỏi thăm A thì A tỏ vẻ khó chịu và nói với tớ là đừng có xía vào chuyện của người khác. Thì thôi, cảm thấy cũng chẳng giúp đỡ được gì nên là tớ quay trở về phòng của mình. Cho đến một ngày khi mà tớ đang chuẩn bị đi ngủ thì nghe ai đó gõ cửa phòng mình. Mở cửa ra thì thấy B đang đứng ở phía trước với vẻ mặt rất là buồn. Tớ hỏi là có chuyện gì không thì B bật khóc và nói là xin ngủ nhờ một đêm rồi ngày mai sẽ chuyển đi nơi khác. Lúc này tớ cảm thấy bối rối, nhưng mà nhìn cũng thương nên tớ đồng ý. Khi mà vừa vào phòng thì B bắt đầu bình tĩnh hơn và trải lòng với tớ. B nói là B rất mệt mỏi khi mà sống cùng một người bạn như A. Bởi vì nể tình bản thân nên B đã nhường nhịn cô A này rất là nhiều thứ. Nhưng rồi A ngày càng quá đáng hơn. Vào buổi tối ngày hôm đó, cô bé A đã dắt bạn trai về và nói với B cho ngủ nhờ một đêm. Bởi vì về trễ nên là phòng trọ của cậu ấy đã đóng cửa rồi. Lúc đầu B không đồng ý, nhưng mà A cứ năn nỉ và nói sẽ cho bạn trai của mình ngủ ở dưới sàn. B cũng đành nhắm mắt cho qua chỉ vì nể tình bạn bè và cũng hơi khó xử. Đâu biết được rằng một phút yếu lòng đó, cô bé B đã đưa ra một quyết định rất là sai lầm. Đang ngủ thì giật mình tỉnh dậy đi vệ sinh. Cô bé B hoảng hốt khi thấy bạn trai của bạn mình đang từ nằm dưới sàn để di chuyển lên giường và nằm cạnh cô bé A. Mặc dù hai người họ chưa làm gì vượt mức quá đáng, nhưng mà B vẫn cảm thấy tức giận và khó chịu. Không thể ngủ trong hoàn cảnh như vậy nữa, nên B đã lấy gối và sang phòng của tớ xin ngủ nhờ một đêm. Tới lúc này tớ cũng không biết nói gì ngoài vài câu an ủi B. Sang ngày hôm sau thì tớ đã thấy B dọn đi nơi khác. Nhìn thấy khoảnh khắc đó, tớ thầm cảm ơn bản thân vì đã đưa ra quyết định sống một mình. Đó là những ấn tượng và trải nghiệm của tớ đối với bạn cùng phòng. Tớ là Trata. Cảm ơn các cậu đã lắng nghe. Hãy chia sẻ câu chuyện của các cậu cho tớ biết với nhé. Và đừng quên nhấn like, share và subscribe kênh của tớ. Bye bye!